tiếp tục. Wow, trời đường. Cái đường đó anh em thấy sao, đường kinh khủng không? Chào những địa hình này thì điều quan trọng là cái kỹ năng. Quan sát ha, đi bên đây. Ở đây thì chỉ có những người dân họ ở đây nè, họ sẽ biết cái đường nào nó ngon. Chà, cái chỗ này hơi căng này nha, đi đến đây phải quẹo qua bên đó, mà chỗ này đi đàng hoàng té chết á. Đi luôn, kiểm tra rồi ha, camera ổn không? Camera ổn. Giờ mình đi nha, chỗ này nó mấp mô, khả năng có chừng bị té nha. Số 1 bò nó bị lết bánh rồi anh em. Rất là nguy hiểm nha. Ở đây em nhớ cho mình một like nha. Phải thật. Chà, đường ở đây nó mất bám quá anh em, chắc phải điều chỉnh lại áp suất lớp quá. Rồi phải điều chỉnh lại áp suất lớp rồi anh em à, nguy hiểm quá. Ý, trên đây có đường nữa nè, mình không biết ta. Hay à. Đó, có đường lên ha. Chỉ có những người bản địa ở đây thì người ta sẽ biết đường đi, còn mình giống như là tay mơ á, cẩn thận. Rất là trơn. Quay bánh luôn anh em. Vậy bánh nó quay vòng vòng luôn. Bởi vì cái kỹ năng chạy xe rất quan trọng. Chắc mình sẽ chỉnh lại áp suất lớp đi. Đường đi đây đúng khó khăn luôn á. Bánh sau phía nam, ok. Bánh sau quay xạo bên trước. Đi đường xéo gì cũng ớn lắm, té một cái là ăn túi liền. Hai ký, ok, miếng nữa đi. Ký 9
chắc phải cỡ cái 7 á. Giữ là 1,9 kg. Đó, anh em xem, rất điệu nghệ. Thêm nữa đi. Rồi, ký 8 chắc ok rồi đó. Rồi, đi tiếp. Tuyệt vời, mình hạ sức hết xuống đi nó ngon hơn chút xíu rồi. Đù má. Những cái con đường này không chạy lại được đâu, từ từ thôi. Số 1 quay bánh rớt bánh rồi. Đường hôm nay nữa đó, anh em thấy không, quay bánh luôn rồi đó. Hôm qua mình bữa trước mình tới đó, giờ mình đi thử đường ở dưới này nha. Đất nền đi cứng hơn, ngon hơn. Ngoài chạy vẫn bị bê, tư thế chạy nên để tư thế giống như cào cào. Hết đường rồi. Con mình xa là giờ mệt nha. Anh em nhớ like ủng hộ nha anh em. Căng lắm á. Xung quanh nước không à. Wow, đúng là phải lên lớp off road rồi anh em ơi. Đường này chỉ có Lamborghini với lại Ferrari đi là ngon lành thôi, tức là trâu với bò ngựa. Cố gắng đi đường thẳng. Những cái đoạn đường này là mình chỉ cần chậm thôi, mình cần cái mô men xoắn để đà mình đi. Với vùng cánh đồng thảo nguyên xanh. Số 1.
thiệt đẹp anh em à. Đường này trời không dám đứng đâu anh em, tụi Tây rồi nó đứng ngon lắm, nhưng mà cái đường Việt Nam nó không như đường Tây, địa hình Việt Nam ổn lắm. Thì sáng hôm nay đi tìm bé Na rồi vô tình off-road luôn, tập luyện kỹ năng, chia sẻ cho anh em. Đúng vất vả. Chiếc xe này chắc gần 200 kg anh em, cục máy có 150 thôi. Ôi ôi đẹp quá, quá đẹp quá đẹp. Đúng là con đường khó khăn lúc nào cái hậu rồi cũng rất ok. Ở đây có giáp bánh xe chắc là còn đi nữa được á. Thôi nhưng mà ở đây đẹp quá, mình camping ở đây nha. Ở đây đi, đi nữa sợ không biết có được lên hay không. Ở đây đất nền cứng nè, nó trời ơi đẹp quá đã. Xe nó bị nghiêng, lúc đứng nó lên. Anh em thấy sao?